Theo Bộ Y tế, hiện trên thế giới, tình hình bệnh truyền nhiễm vẫn đang diễn biến phức tạp, có xu hướng gia tăng số ca mắc bệnh tại nhiều quốc gia. Trong nước, tình hình dịch bệnh truyền nhiễm hiện cơ bản vẫn đang được kiểm soát. Tuy nhiên, bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng, COVID-19 bắt đầu có xu hướng tăng cục bộ tại một số địa phương. Tại phía Tây tỉnh Gia Lai hiện đang bước vào cao điểm mùa mưa. Nếu không kịp thời tăng cường tuyên truyền phòng chống, thì các loại dịch bệnh truyền nhiễm rất dễ bùng phát, khó kiểm soát. Phía Tây tỉnh Gia Lai đang bước vào cao điểm mùa mưa. Mưa nhiều kết hợp với nắng đan xen là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết đen sinh sôi phát triển. Ngoài sốt xuất huyết, một số bệnh truyền nhiễm khác như tay chân miệng và viêm đường hô hấp cấp cũng xuất hiện rải rác, đặc biệt là ở những xã vùng sâu nơi điều kiện vệ sinh còn hạn chế. Ngay từ đầu mùa mưa năm nay, các hoạt động phòng chống dịch cũng đã được triển khai nhanh chóng, bài bản và chặt chẽ, đặc biệt là trong những tháng cao điểm mùa mưa. Bệnh sốt xuất huyết nhìn vậy nhưng rất nặng, thậm chí chúng tôi đánh giá là nặng gấp mấy lần so với Covid. Do đó người dân mong không chủ quan, không áp dụng các cái biện pháp dân gian, cạo gió rồi cái gì là cực kỳ nguy hiểm. Đối với ngành chúng tôi thì là bây giờ tăng cường công tác giám sát dịch tễ bệnh, tức là giám sát các ổ vector truyền bệnh, các ổ đọng muỗi để cùng địa phương là dẹp cái việc này. Đối với khối điều trị là nó sẵn sàng các cơ chế thuốc hóa chất di truyền để đảm bảo kịp thời cho cái quá trình chẩn đoán để điều trị cho bệnh nhân trong cái thời gian tới. Chu kỳ dịch bệnh sốt xuất huyết đen đang rút ngắn từ khoảng 5 năm xuống còn 3 đến 4 năm. Đợt dịch gần nhất vào năm 2022. Theo chu kỳ này thì khả năng năm 2025 nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết trên địa bàn phía Tây tỉnh Gia Lai là rất lớn và phức tạp. Mùa mưa vẫn còn kéo dài trong vài tháng tới. Chính vì vậy, người dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch bệnh. Mình là người dân thì cũng là ý được qua tuyên truyền của y tế, trạm y tế thì mình cũng ý thức được là cái ao tù nước động này, các cái nước động trong nhà phát quang bụi rậm để biết là cái dịch sốt xuất huyết là rất nghiêm trọng. Thành ra mình cũng là tuyên truyền cùng người dân để hỗ trợ nhau để đẩy lùi cái bệnh sốt xuất huyết. Theo các chuyên gia y tế khuyến cáo, cách tốt nhất để đề phòng bệnh sốt xuất huyết là chủ động phòng chống dịch với tinh thần từ sớm từ xa, đồng thời thực hiện tốt phương châm không có lăng quăng, bọ gậy, không có sốt xuất huyết. Phòng dịch không chỉ là việc của ngành y tế mà mỗi người dân chính là mắt xích quan trọng để ngăn chặn dịch bùng phát. Chiều nay, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh Gia Lai đã tổ chức chương trình tặng quà chia sẻ yêu thương cho bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai. Tại chương trình, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh đã trao tặng 50 phần quà gồm tiền mặt và các nhu yếu phẩm, 600.000 đồng trên một phần đến 50 bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai. Nhân dịp này, Hội cũng trao tặng một chiếc xe lăn trị giá 10 triệu đồng cùng 3 triệu đồng tiền mặt và các nhu yếu phẩm cho ông Huỳnh Thượng Trí, không may bị khuyết tật 2 chân, đang sinh sống tại phường Diên Hồng. Những phần quà chứa đựng tình cảm và sự sẻ chia sâu sắc của Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh Gia Lai và các mạnh thường quân đã tiếp thêm hy vọng và niềm tin cho những hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống. Từ đó, góp phần lan tỏa tinh thần tương thân tương ái trong cộng đồng xã hội.